Xin chào tất cả các bạn, lại là mình Hiếu Bùi VFX trong chuyên mục video hướng dẫn sử dụng Blender. Rất vui được trở lại chương trình cùng với tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với phần 2 của series Blender cơ bản dành cho người mới bắt đầu. Ở trong video này chúng ta sẽ cùng nhau đi qua toàn bộ các giao diện cũng như các thao tác cơ bản khi sử dụng Blender phiên bản 2.8 trở lên. Bạn có thể tìm thấy toàn bộ các timestamp ở phần mô tả bên dưới. Đồng thời bạn có thể download toàn bộ các tài nguyên ở phần đó nhé. Đối với series hướng dẫn Blender cơ bản này, mình sử dụng phiên bản mới nhất của Blender ở thời điểm hiện tại là phiên bản Blender 3.5.1. Bạn có thể download Blender tại trang web blender.org/download. Ấn tại đây, sau đó thì save file và cài đặt như bình thường. Nếu bạn muốn download phiên bản mới nhất của Blender mà bạn đang phát triển hoặc cập nhật ứng dụng mới nhất có thể thì bạn có thể download tại trang web builder.blender.org/download. Tất nhiên khi bạn sử dụng phiên bản phát triển này sẽ khó tránh khỏi bị lag hoặc bị văng khi bạn sử dụng nhé. Trước khi chúng ta bắt đầu, mình có thể nói sơ qua một chút về phần cứng PC mà mình đang sử dụng. Hiện tại mình đang sử dụng hệ Windows 11, CPU chip Intel Core i7 8700K, GPU NVIDIA RTX 2060 Super và RAM là 32GB. Với hệ thống phần cứng này thì hiện tại mới chỉ đủ dùng cho Blender 3.5, mặc dù không phải là quá cao cấp ở thời điểm hiện tại. Warning một chút thì Blender sử dụng rất nhiều các đồ họa, có nghĩa là nếu bạn đang sử dụng các đồ họa quá cũ hoặc các đồ họa onboard của laptop, điều này có thể khiến cho bạn gặp một chút vấn đề khó khăn khi sử dụng trình real-time render của Blender nhé. Đây sẽ là phần giao diện cơ bản của Blender khi mà các bạn mới bật lên, đúng không ạ? Trong trường hợp này của chúng ta đang là Blender 3.5.1 nên cái giao diện nó có thể khác một chút nếu các bạn đang sử dụng các phiên bản khác nhé. Nó cũng chỉ khác nhau ở cái ảnh bìa thôi, còn lại đa phần thì nó sẽ đều giống nhau. Rồi nhờ, và chúng ta sẽ có phần new file là để mình có thể tạo một cái file mới ở một cái phần gọi là phần recent file, tức là nơi chứa tất cả những cái file mà gần đây các bạn đã làm việc. Ở bên dưới mình sẽ có phần open và một vài những cái trang web hữu ích mà Blender đã tạo sẵn cho chúng ta. Và để thoát được cái splash screen này, cái này nó gọi là cái splash screen. Và để thoát được cái splash screen này thì các bạn sẽ chỉ cần ấn chuột trái ra bên ngoài thì ngay lập tức sẽ thoát cái splash screen cho các bạn nhé. Như các bạn đã thấy thì mình đang sử dụng cái phần cuối cùng, cái sản phẩm final của cái series này, series sử dụng Blender cơ bản. Và để mà mở file thì các bạn sẽ vào file, chọn open hoặc phím tắt là phím Ctrl nhé. Rồi ở đây thì các bạn có thể chọn những cái ổ cứng mà máy các bạn đang hiện có và cũng như là những cái file system mà các bạn có, thấy chưa nhỉ? Và bạn cũng có thể chọn các cái folder, sau đó thì các bạn sẽ kích nút vào và mở cái file mà các bạn muốn nhé. Ví dụ như mình sẽ mở cái Blender Basic Part 1 và ấn Open. Thì ngay lập tức mình sẽ ra được cái file làm việc của chúng ta. Vì mình không muốn bắt đầu phần cơ bản này với một cái khối cúp đơn giản nên chúng ta sẽ bắt đầu với một sản phẩm cuối cùng của khóa học này luôn nhá. Rồi với giao diện mặc định của Blender thì các phần sẽ được chia bởi các cái editor. Mỗi một cái editor sẽ được chia ngăn cách với nhau bởi một cái đường chỉ màu đen. Rồi nhỉ? Đây chính là các cái editor. Chúng ta sẽ có một cái 3D viewport editor. Cái thứ hai là mình sẽ có một cái outline editor nằm ở đây, cái property editor và cái timeline editor. Mỗi một editor thì đều sẽ có một cái ứng dụng riêng, được chưa nhỉ? Và chúng ta có thể thay đổi các cái editor bằng cách là ấn vào cái nút ở góc bên trên bên tay trái của mỗi editor và chúng ta mở ra. Ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều những cái editor khác nhau, ví dụ chúng ta có UV editor dùng để trải UV, hay là shader editor dùng để làm tích chất liệu, hoặc là chúng ta có Adobe Sheet ví dụ như là để làm animation. Mà chúng ta sẽ trải qua sẽ sử dụng một vài những cái editor trong cái series này nhá. Rồi chúng ta sẽ quay lại với cả 3D viewport. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi qua cái giao diện mặc định của Blender. Thì chúng ta sẽ có cái phần to nhất ở đây, đó chính là cái 3D viewport editor sử dụng mà chúng ta sẽ sử dụng để dựng hình này, chúng ta sẽ làm chất liệu này, làm ánh sáng này. Đó, ở trên cái phần 3D viewport này. Rồi bên cạnh đó thì ở bên tay phải chúng ta sẽ có cái outline editor, là nơi chứa toàn bộ cái object cũng như toàn bộ các cái vật thể mà có trong scene của các bạn. Ở bên dưới chúng ta sẽ có cái property editor, là nơi mà chứa toàn bộ những cái thông tin về cảnh cũng như là object hay là tất cả những cái thuật toán liên quan đến scene của các bạn. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ có cái timeline editor nằm ở bên dưới, là nơi chứa những cái animation. Như chúng ta đã nói ở phần trước, đó là mỗi editor
trong Blender sẽ có những cái chức năng nhiệm vụ khác nhau, và chúng ta không nhất thiết cứ phải là thay đổi các cái editor này bằng cách thủ công để có thể chuyển sang những cái tác vụ khác. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng những cái workspace mà Blender đã cung cấp sẵn cho chúng ta để chúng ta có thể sử dụng và làm việc. Phần workspace sẽ nằm ở đây. Thì chúng ta sẽ có ví dụ như chúng ta sẽ có cái layout là cái mặc định cơ bản đầu tiên. Mình sẽ có cái modeling dành cho việc dựng hình, sculpting mình sẽ sử dụng cho việc nặn sculpting, đúng không ạ? Có cái UV editing là để chạy UV, phần texture paint là để vẽ chất liệu, vẽ texture, shading thì sử dụng để có thể làm chất liệu, animation là hỗ trợ chúng ta làm các cái chuyển động, và rendering là để render hình ảnh, được chưa nhỉ? Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn rất nhiều những cái edit cái workspace khác nữa, mình có thể tìm hiểu sau nhé. Rồi, bây giờ để mà thay đổi cái layout của Blender một cách thủ công thì chúng ta sẽ có một vài cách như sau. Đầu tiên thì chúng ta sẽ di chuột đến cái đường chỉ màu đen ở góc bên này, hoặc là những cái góc nó đều có một cái đường chỉ màu đen, đúng không ạ? Chúng ta sẽ có thể di chuột vào, sau đó thì mình sẽ nhấn giữ chuột trái và kéo ra thì mình sẽ có được thêm một cái editor nữa, thấy nhỉ? Và bạn có thể là chỉnh cái editor này. Rồi cách thứ hai đó là bạn sẽ vẫn di chuột vào cái vị trí đường chỉ, chúng ta sẽ có một cái dấu cộng trên cái con chuột, và chúng ta sẽ nhấn chuột phải và chọn vertical split hoặc là horizontal split. Ví dụ như vertical split nó sẽ là đường thẳng như thế này, hoặc horizontal split thì sao nhỉ? Nó sẽ là đường ngang, và các bạn nhấn phím chuột trái để confirm cái bước của mình nhé. Rồi, thế sau khi mà mình đã có thể gọi là tách cái editor ra thì chúng ta có thể gọi là gộp những cái editor lại. Thì để mà gộp các editor thì mình cũng sẽ nhấn chuột trái vào đây và chọn gì ạ? Join area. Lập tức mình sẽ ra được cái phím mũi tên, như nhỉ? Các bạn có thể là kéo sang để gọi là gộp hai cái editor lại. Đó. Cách khác thì mình có thể là đưa con chuột trái của chúng ta vào cái nơi mà giao nhau cái đường chỉ màu đen như thế này, và mình sẽ nhấn giữ chuột trái, sau đó thì kéo lên bên trên, nói ra cái mũi tên gộp các cái editor. Đó. Rồi chúng ta sẽ nói nhanh qua về phần header. Cho nhờ với mỗi một cái editor thì chúng ta sẽ đều có một cái phần gọi là header. Ví dụ như ở trong phần body viewport thì có một cái phần header ở đây. Thanh header này chứa rất nhiều những cái thông tin khác nhau, ví dụ như sẽ có chứa cái phần menu view, hoặc là select, hoặc là add để thêm vật thể mới, hoặc là object để làm việc với các vật thể. Đồng thời thì bên cũng sẽ có những cái nút, những cái phím mà có thể gọi là giúp đỡ trong quá trình chúng ta làm việc. Rồi, ở một vài editor chúng ta sẽ có những cái mũi tên như thế này. Đây gọi là những cái mũi tên để chúng ta có thể mở cái phần toolbar và cái sidebar. Thì để mở được cái toolbar thì các bạn sẽ nhấn giữ chuột trái, chúng ta sẽ kéo ra như thế này, chúng ta sẽ mở ra được cái toolbar. Tương tự như vậy ở bên sidebar, tức là ở bên góc bên tay phải, chúng ta cũng sẽ nhấn giữ chuột trái và chúng ta kéo ra, chúng ta sẽ có được cái sidebar. Rồi, ở phần toolbar ở bên tay trái thì chúng ta sẽ có cái này gọi là cái phần toolbar, hay gọi là thanh công cụ. Chúng ta sẽ có rất nhiều những cái công cụ khác nhau, ví dụ như là công cụ lựa chọn hay công cụ di chuyển. Nên là các bạn có thể sử dụng chuột trái để kéo ra để có thể xem tên của từng cái công cụ nhá. Đồng thời thì chúng ta cũng có thể gọi là thêm cài đặt cho phần công cụ các bạn. Ví dụ như mình chọn công cụ selection, sau đó thì mình kích vào cái nút biểu tượng ở đây để mình có thể mở ra được cái phần chi tiết về cái công cụ mà mình đang sử dụng. Đó, và khi mình thay đổi cái công cụ thì cái phần chi tiết này nó cũng sẽ được thay đổi theo. Đó. Phần toolbar thì nó sẽ phụ thuộc vào cái mode mà bạn đang sử dụng. Ví dụ như hiện tại mình đang ở Object Mode thì toolbar của chúng mình chỉ có ngần này công cụ. Nhưng khi mà mình chuyển sang Edit Mode chẳng hạn thì cái toolbar của chúng ta nó cũng sẽ được thay đổi dựa trên cái mode mà mình đang sử dụng nhá. Hoặc là mình chuyển sang Scope Mode chẳng hạn thì cái công cụ nó cũng sẽ được thay đổi dựa trên cái mode mà mình đang ở. Rồi, ở bên phải chúng ta sẽ có cái này gọi là cái sidebar, là nơi chứa tất cả những cái thông tin về cái
object, cái vật thể hoặc là những cái tab liên quan đến các tác vụ khác nhau, giúp cho các bạn sử dụng một cách dễ dàng hơn. Rồi, để đóng mở phần sidebar thì chúng ta có thể nhấn giữ chuột trái và kéo vào như thế này. Hoặc chúng ta có thể sử dụng phím tắt, đó là phím T đối với toolbar. T để tắt bật toolbar và N để ẩn hiện sidebar. Có một vài editor sẽ có các mode khác nhau, ví dụ như 3D viewport ở đây thì sẽ có rất nhiều những cái mode. Ví dụ như để thay đổi những cái mode thì mình có thể mở ở đây. Ví dụ như trong 3D viewport editor thì mình sẽ có object mode, là nơi mà mình sẽ làm việc với các object. Mình có thể di chuyển hoặc là phóng to thu nhỏ những cái object đó để chúng ta có thể tạo được một cái cảnh. Hoặc là chúng ta sẽ có edit mode chẳng hạn, để mà mình có thể dựng hình, sử dụng các công cụ dựng hình bằng điểm, đường và mặt. Hoặc là chúng ta có sculpt mode, ví dụ như là để cho chúng ta có thể làm sculpting nặn vật thể. Ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có những cái mode khác, ví dụ như texture paint là để sử dụng để vẽ chất liệu cho nhỏ. Rồi để mà chúng ta có thể thay đổi giữa các mode với nhau thì chúng ta sẽ có thể sử dụng phím tắt là phím Ctrl Tab với Windows và phím Command Tab với MacBook, được chưa nhỉ? Chúng ta sau khi mà chúng ta ấn Ctrl Tab thì chúng ta sẽ mở ra được một cái gọi là cái Pie menu. Chúng ta có thể sử dụng cái này để có thể mở những cái tab mà chúng ta muốn, những cái mode mà chúng ta muốn. Rồi ngoài ra thì chúng ta sẽ có cái phím Tab là để thay đổi giữa cái mode ở đằng trước bạn. Ví dụ như bây giờ mình đang ở object mode, sau đó thì mình chuyển về edit mode, thì khi mình ấn phím Tab nó sẽ quay lại cho mình sang object mode, và ấn Tab một lần nữa mình sẽ lại quay lại edit mode, được chưa nhỉ? Bạn có thể sử dụng phím Tab và phím Ctrl Tab để linh động giữa các mode với nhau nhá. Rồi chúng ta sẽ đến phần tiếp theo là phần viewport shading. Thì để mà nói về phần viewport shading thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 4 cái icon ở đây, được chưa nhỉ? Là 4 cái quả bóng và một cái hình vuông nhỏ ở bên tay trái. Nên là chúng ta sẽ có đầu tiên chính là cái wireframe, chính là để chúng ta có thể nhìn được cái khung lưới của vật thể, đúng không ạ? Đây. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có ở bên cạnh, chúng ta sẽ có cái X-ray, tức là khi mà các bạn bật cái X-ray lên thì chúng ta có thể nhìn xuyên thấu vật thể đó. Rồi ạ, tiếp tục ở bên tiếp theo chúng ta sẽ có cái Solid Viewport Shading, để cho chúng ta nhìn được cái form dáng của vật thể của chúng ta. Rồi và mình có thể bật cái X-ray lên thì chúng ta có thể nhìn được xuyên thấu cái vật thể đó. Tiếp tục thì chúng ta sẽ đến cái phần tiếp theo, đó chính là cái Viewport Shading Material Preview. Thì với Material Preview chúng ta có thể nhìn được cái chất liệu của chúng ta. Rồi ạ, và cái cuối cùng đó chính là phần Render Preview, là dùng để chúng ta có thể nhìn được toàn bộ cái khung cảnh dưới dạng mà render, và nó sẽ được làm việc với cả phần ánh sáng cũng như là phần chất liệu. Còn với Material Preview thì chúng ta sẽ chỉ có thể nhìn được cái chất liệu của vật thể mà không thể nhìn được ánh sáng. Rồi ạ, để mà sử dụng cái phím tắt chúng ta sẽ sử dụng cái phím Z để thay đổi cái Viewport Shading nhá. Khi bạn ấn phím Z thì ngay lập tức thì mình sẽ mở ra được cái Pie menu như thế này. Mình có thể chọn Solid hoặc là Material Preview rất là nhanh. Và chúng ta sẽ có thêm một cái phím tắt nữa, đó chính là phím ALTZ. Đối với Mac sẽ là phím Option Z nhé. Và để chúng ta tắt bật cái X-ray. Ở phần Render Preview thì Blender nó sẽ sử dụng rất là nhiều liên quan đến cái trình render mà bạn đang sử dụng. Ví dụ như khi mà mình hiện tại đang sử dụng là trình render cycle, bạn có thể đổi trình render bằng cách là vào phần Render Property và chuyển từ cycle thành EV. Ngay lập tức cái khung cảnh của bạn nó cũng sẽ thay đổi dựa vào cái trình render bạn đang sử dụng nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến với các phần thao tác cơ bản khi mà sử dụng Blender. Và các thao tác này sẽ được thường sử dụng trên 3D Viewport. Ví dụ như chúng ta sẽ có việc xoay quanh Viewport bằng cách là các bạn sẽ nhấn giữ vào chuột giữa. Sau đó thì các bạn sẽ xoay nhé. Rồi. Tiếp tục thì ví dụ như các bạn muốn pan
viewport của các bạn. Pan tức là các bạn di chuyển cả khung hình, thì các bạn sẽ nhấn giữ phím Shift, sau đó nhấn giữ chuột giữa và các bạn kéo. Ngay lập tức mình sẽ pan cái khung hình của chúng ta. Và cuối cùng để zoom ra zoom vào thì các bạn sẽ lăn con chuột giữa nhá. Rồi, bên cạnh đó thì chúng ta cũng có những cái thao tác rất là cơ bản khác. Ví dụ như chúng ta sẽ có Ctrl Z để quay lại cái bước trước. Chúng ta có Ctrl S để lưu file và Ctrl Shift S để save as cái file của các bạn. Cũng như chúng ta sẽ có cái Ctrl O để mở một cái file mới. Bên cạnh việc mà chúng ta có thể sử dụng những cái con chuột giữa để có thể xoay quanh viewport ra, thì chúng ta cũng có thể view cái viewport của chúng ta dưới các góc nhìn khác nhau. Ví dụ như khi chúng ta vẽ một bản vẽ kỹ thuật thì chúng ta sẽ có góc top view, góc right view hoặc góc front view. Thì để điều chỉnh giữa những cái góc view đó thì chúng ta sẽ có cái phím ngã là phím ở trên phím tab. Chúng ta sẽ mở ra được cái pie menu như thế này, thì các bạn có thể lựa chọn. Ví dụ như mình chọn cái left chẳng hạn thì nó sẽ nhìn từ bên trái sang, hoặc là ở right thì sẽ nhìn từ bên phải sang, và chúng ta sẽ có cái top chẳng hạn thì sẽ nhìn từ bên trên xuống. Rồi ngoài ra thì mình sẽ có cái view selected, tức là khi mà mình chọn một cái vật thể ở trên bảng outline, chúng ta ấn phím nhã, sau đó thì ấn view selected, thì ngay lập tức cái viewport của chúng ta sẽ được đưa thẳng về vị trí của cái object mà mình đang được chọn. Rồi bên cạnh đó thì mình sẽ có cái view camera, là mình sẽ nhìn cái camera của chúng ta xem chúng ta đang nhìn cái vật thể như thế nào. Rồi đối với những bạn mà có bàn phím đầy đủ các phím, không phải là bàn phím laptop ấy ạ, bàn phím mà có cái numpad ở phía bên góc bên tay phải của chúng ta, thì chúng ta có thể sử dụng cái phím numpad để có thể tăng tốc sử dụng và view, tức là mình sẽ sử dụng phím 1 để nhìn về hướng front. Khi các bạn ở phím 1 đó, các bạn sẽ nhìn vào đây, các bạn có thể biết được là mình đang ở hướng nào, được chưa nhỉ? Hoặc là mình sẽ ấn phím 3 ở bảng numpad nhé, thì mình sẽ có thể chuyển sang ở right, hoặc là ở 7 chẳng hạn thì sẽ là ở top. Ngoài ra thì mình sẽ có phím chấm là ở bảng numpad để chúng ta có thể view selected cái vật thể mà chúng ta đã chọn. Ở ấn phím 0 để view camera. Với những bạn đang sử dụng laptop hoặc sử dụng MacBook và vì một cái lý do nào đó mà các bạn không có con chuột giữa, thì các bạn có thể sử dụng cách sau để có thể thay thế con chuột giữa nhé. Tất nhiên mình khuyến khích các bạn là sẽ nên có một con chuột giữa, mà có chuột giữa bởi vì là việc sử dụng chuột giữa sẽ tăng tốc làm việc các bạn lên rất nhiều, thay vì sử dụng các cái thay thế khác. Rồi để làm một điều đấy, các bạn sẽ làm như sau. Các bạn sẽ vào Edit, chọn Preference. Ở bảng Preference này thì chúng ta sẽ có toàn bộ cái phần cài đặt về hệ thống của Blender. Bạn sẽ không cần phải save hay là làm bất cứ việc gì, bởi vì Blender sẽ tự động save cái cài đặt của các bạn khi các bạn thay đổi nó nhé. Rồi sau đó các bạn vào cho mình cái tab Input. Nếu mà các bạn không có phần numpad trong bàn phím của các bạn thì các bạn có thể bật cho mình cái Emulate Numpad. Nếu chuột của các bạn không có chuột giữa thì các bạn có thể bật cho mình cái Emulate 3 Button Mouse. Rồi sau đó các bạn ấn dấu X và thoát ra ngoài. Sau khi các bạn đã thay đổi các cài đặt xong thì để mà làm việc với cả viewport, thì khi bạn muốn xoay quanh viewport, bạn sẽ nhấn phím Alt cộng với cả nhấn giữ chuột trái để có thể xoay quanh viewport. Tiếp tục để mà zoom thì mình sẽ nhấn phím Ctrl cộng với cả phím Alt và nhấn giữ chuột trái để zoom ra zoom vào. Và cuối cùng là để pan, tức là để di chuyển toàn bộ cái khung cảnh của các bạn, thì các bạn sẽ nhấn cho mình phím Shift cộng với cả phím Alt. Sau đó thì nhấn giữ chuột trái để pan toàn bộ cái vật thể. Dưới đây là một vài tip để các bạn có thể học Blender tốt hơn. Với mình thì cách tốt nhất để có thể bắt đầu việc học Blender đó là các bạn không nên làm theo y hệt những gì mình đang hướng dẫn ở các series này. Để học tốt hơn thì cách nhất là bạn nên tham khảo cái quy trình dựng hình, cách làm chất liệu và tất cả những cái quy trình khác để bạn có thể tạo ra riêng một cái project của chính bạn. Ví dụ như trong series này thì mình đang sử dụng quả chanh,
thì bạn có thể thay thế bằng cách là sử dụng quả cam hoặc là quả táo hay là quả lê hay là bất kỳ loại hoa quả nào mà các bạn muốn, hoặc bạn có thể thêm các cái object khác, ví dụ như là con dao. Bạn cũng có thể thử nghiệm toàn bộ các kỹ thuật hoặc thủ thuật mà mình giới thiệu ở trong tutorial này để bạn có thể nắm rõ hơn được mọi thứ. Còn nếu bạn cảm thấy là Blender còn quá mới và còn quá phức tạp với bạn thì bạn có thể đơn giản là chỉ làm theo những từng bước mà mình đang làm nhé. Ngay lúc này bạn đã có thể bắt đầu với Blender, bạn đã có thể thay đổi vật thể trong Blender, navigation hoặc là sử dụng những cái thao tác cơ bản trong Blender. Nếu bạn thích video này thì đừng quên like, share và quan trọng nhất là nhấn vào nút đăng ký kênh, nhấn vào biểu tượng cái chuông bên cạnh để nhận được các thông báo về video mới nhất của mình nhé. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào, bạn có thể comment ở phía bên dưới hoặc hỏi mình tại Discord của mình. Tất cả các link mình đều để ở dưới phần mô tả của video. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại.